Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Mình là ngôi nhà mơ ước một. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Việc sở hữu một lô đất nền có cái chiều rộng mặt tiền là khoảng 7 mét trở lên, đây chính là một cái lợi thế rất là lớn cho những các bà con mình sở hữu một cái lô đất nền có cái chiều rộng mặt tiền hoành tráng như thế này các bạn. Với chiều rộng mặt tiền khoảng 7 mét trở lên thì mình có rất là nhiều những cái phương án để mình lựa chọn xây dựng, giống như nhà hành lang chữ L, nhà đôi các bạn. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà hành lang chữ L theo cái phong cách cổ điển hai mái ở nông thôn, với cái chiều rộng mặt tiền là 7 mét và cái chiều sâu là 15 mét nha các bạn. Mình nhận được một cái comment của một bạn gửi về cho mình nhờ cái tư vấn mẫu nhà hành lang chữ L, và với cái kinh phí mà bạn này đề ra xem là có xây dựng đủ hay không các bạn. Là bạn Quỳnh Nguyễn các bạn. Em định cuối năm nay qua dịch xây cái mẫu nhà kiểu này 7x15 tầm 500 triệu ở Bạc Liêu. Xin anh cho em lời góp ý kiến về cái kinh phí em làm đơn giả gói. Và khi mình nhận được cái comment của bạn này thì mình quyết định thực hiện cái mẫu nhà hành lang chữ L theo phong cách cổ điển này để tư vấn cho bạn Quỳnh cùng với mọi người tham khảo trong cái video này. Mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng ở cái nông thôn các bạn, và đây cũng được xem là một cái mẫu nhà kinh điển truyền thống, vì bà con mình rất là ưa chuộng lựa chọn cái mẫu nhà hành lang chữ L để xây dựng. Như vậy cái mẫu nhà hành lang chữ L nó cũng có rất là nhiều những cái biến thể phải không các bạn, và mình cũng thực hiện khá là nhiều những cái mẫu nhà hành lang chữ L rồi. Và ngày hôm nay nhằm giúp tạo nên một cái diện mạo mới, một cái phong cách mới cho những cái mẫu nhà hành lang chữ L thì mình sẽ tư vấn đến mọi người một cái mẫu nhà với cái phong cách cổ điển, nhưng mà ẩn chứa cái bên trong đó rất là hiện đại. Mẫu nhà này không có quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, và mình chỉ lấy cái điểm trang trí và tạo cái điểm nhấn cho cái mẫu nhà này, đó chính là những cái vòm bán nguyệt theo cái phong cách cổ điển các bạn. Vì mình cũng rất là thích những cái vòm bán nguyệt này, vì khi trang trí những cái vòm bán nguyệt này nó tạo nên một cái hiệu ứng rất là mạnh các bạn. Và khi mình có dịp đứng ở trong những cái vòm bán nguyệt này nó rất là rộng nha các bạn, và như là mình đứng giữa một cái bầu trời rộng mênh mông. Đây chính là một cái điểm hay và một cái điểm nhấn rất là đặc biệt mà những cái vòm bo bán nguyệt này nó mang lại. Mẫu nhà này mình thiết kế cũng rất là đơn giản các bạn. Về cái tông màu thì mình lấy cái màu trắng duy nhất cho cái mẫu nhà theo cái phong cách cổ điển này. Về cái phần mái thì sẽ được thiết kế là hai mái theo cái phong cách cổ điển ở nông thôn nha các bạn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi phân tích và tìm hiểu một số điểm ở cái mẫu nhà hành lang chữ L theo phong cách cổ điển này nhé. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bằng 5 cấp, tổng chiều cao nền là 750 các bạn. Còn về cái thân nhà là cao 3,6 m, còn cái mái nhà là cao 3 m nha các bạn. Vì cái mái nhà này được thiết kế là hai mái, chính vì vậy mà nó rất là thuận lợi trong quá trình mà mình trang trí hai cái cánh nén của cái mái nhà này. Và ở nông thôn thì mình xây dựng nhà hai mái thì nó rất là hợp lý các bạn, nó rất là cổ điển và mang một cái chất rất là hoài cổ. Còn về cái công năng thì phần sảnh trước và cái sảnh bên thì liên kết thành hình chữ L là rộng 2,5 m, được thiết kế một phòng khách kim phòng thờ, hai phòng ngủ, khu vực bếp, phòng ăn, một phòng sinh hoạt chung. Có thể nói là công năng thì được thiết kế là rất là đầy đủ và rất là rộng thoáng, lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt các bạn. Nhằm giúp cho cái ngôi nhà này nó trở nên cứng cáp và có cái điểm nhấn nhiều hơn thì mình thiết kế là những cái lan can bằng những cái cục lam 20-20 nha các bạn, giúp tạo cái điểm nhấn và trang trí cái ngôi nhà này nó trở nên sinh động hơn. Về cái phần cái mái nhà thì được thiết kế là hai mái nha các bạn. Hai mái này mình có thể thực hiện cái phương án là lợp ngói thì nó rất là đẹp và rất là đúng chất nha các bạn. Còn nếu kinh phí của mình hạn hẹp hơn nữa thì mình sẽ chuyển xuống cái phương án là lợp ton giả gói, thì nó cũng rất là hợp lý và nó giảm cái chi phí xây dựng cho cái ngôi nhà này. Về phần vật liệu thì gạch nền là mình sẽ chọn là gạch 80-80, nền màu trắng vân đá maple màu ghi nha các bạn. Còn về cái phần cửa là cũng là một cái điểm nhấn rất là đắt giá cho ngôi nhà này. Toàn bộ cái phần cửa sẽ được thiết kế và gồm vo tròn hết nha các bạn. Cửa thì mình sẽ chọn vật liệu là cửa nhôm xin pha, kính trà đá hẹ 8D cho cái ngôi nhà này, và chọn là màu trắng giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên thanh mảnh và sang trọng hơn nha các bạn.
Cái điểm hay nữa của mẫu nhà hành lang chữ L là mình có thể tận dụng tại cái vị trí hành lang này để mình có thể tiếp khách, đặt một cái bàn uống trà làm nơi thư giãn nó rất là hợp lý các bạn. Và kèm theo đó, trong cái trường hợp mà nhà mình có đám tiệc thì mình sẽ tận dụng cái hành lang chữ L này để đãi khách, rất là rộng thoáng và rất là hợp lý nha các bạn. Một điểm hay của cái nhà hành lang chữ N này nữa là khi mình tiếp cận đến với cái ngôi nhà này thì mình không cần phải đi qua cái cửa chính 4 cánh, mà mình có thể đi ở phía bên hông cái hành lang này, cái cửa 2 cánh để mình tiếp cận vào trong cái khu vực phòng sinh hoạt chung và cái phòng bếp nha các bạn. Đây chính là một cái điểm hay của cái mẫu nhà hành lang chữ L. Cạnh đó, cái mẫu nhà này nó rất là phù hợp xây dựng ở những cái vùng quê nông thôn trên một cái mảnh đất trống các bạn. Vì cái nhà này được thiết kế là 2 mái, chính vì vậy mà mình đứng tại cái vị trí nào nó cũng phát huy hết cái vẻ đẹp của nó hết các bạn. Cái view nhìn nó rất là đẹp và rất là rộng thoáng. Kèm theo đó, cái việc lưu thông gió và ánh sáng đến từ cái phần sảnh chữ L này rất là rộng thoáng và phản ở phía bên trái và phía bên phải, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Chia sẻ thêm một phần nữa về cái phần mái được lợp 2 mái các bạn, thì mình sẽ tiến hành đổ dè 50 nha các bạn, để giúp cho cái mái này nó càng trở nên cứng cáp hơn và nó có cái điểm nhấn giúp cho cái phần mái này nó được rộng hơn nha các bạn. Sau đây mình chia sẻ một phần và bà con mình rất là quan tâm, cũng giống như là bạn Quỳnh quan tâm nhờ mình tư vấn là về chi phí xây dựng của cái mẫu nhà mà hành lang chữ L này nó là bao nhiêu, thì được chia ra làm 2 phần. Phần thứ nhất thì nhân công thì hiện tại bây giờ nó sẽ dao động khoảng 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Còn về hoàn thiện cái mẫu nhà hành lang chữ L này 2 mái thì nó sẽ dao động khoảng 4,5 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Như vậy tổng cái kinh phí hoàn thiện cho cái mẫu nhà này nó là hơn 450 triệu nha các bạn. Có thể nói đây chính là một cái diện mạo rất là mới mẻ mà mình đặt để cho cái mẫu nhà truyền thống hành lang chữ L ở nông thôn. Có thể nói là rất là đẹp và rất là rộng thoáng, lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt, một cái diện mạo mới rất là trẻ trung và rất là năng động cho cái mẫu nhà hành lang chữ L này. Về màu sắc thì rất là trẻ trung phải không các bạn? Mình chỉ lấy cái màu trắng duy nhất và trang trí cho cái nhà này. Mình vừa cùng các bạn trải qua phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà hành lang chữ L này. Hy vọng là thông qua cái video mà mình chia sẻ thêm một cái lựa chọn về cái mẫu nhà hành lang chữ L theo cái phong cách nó cổ điển để gửi đến mọi người có thêm một cái sự lựa chọn nữa, và mình tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Hy vọng thông qua cái mẫu nhà mà mình tư vấn giúp cho bạn Quỳnh cũng giống như là mọi người mình có được một cái sự hình dung được tốt hơn, để mình tham khảo về những cái mẫu nhà truyền thống chữ L ở nông thôn để mình tiến hành xây dựng nha các bạn. Về cái phần trần của cái nhà này thì mình sẽ chọn là trần thạch cao, dựng cấp hết toàn bộ cái ngôi nhà này nha các bạn. Và cái phong cách của trần thạch cao thì mình cũng sẽ hướng đến là theo cái phong cách cổ điển, giúp cho ngôi nhà này nó có những cái nét hoài cổ cần thiết, trở nên đúng chất hơn nha các bạn. Có thể nói là lựa chọn một cái mẫu nhà nào đó thì mình sẽ dựa vào cái phong cách mà mình sẽ hướng đến nha các bạn. Phong cách cổ điển, phong cách bán cổ điển hoặc là phong cách hiện đại. Tuy nhiên ở cái phong cách nào nó cũng có những cái điểm nhấn và những cái điểm đặc trưng rất là hay. Tuy nhiên ở những cái mẫu nhà mà nó theo với cái phong cách cổ điển này bao giờ cũng tạo nên một cái dấu ấn và một cái điểm nhấn rất là mạnh cho mọi người phải không các bạn. Và những cái mẫu nhà cổ điển này thì nó rất là dễ để mình thuận lợi trong quá trình mà mình trang trí. Chia sẻ thêm một phần nữa là những cái điểm nhấn của một mẫu nhà này đó chính là những cái vòm bán nguyện phải không các bạn. Những cái vòm bán nguyện này thực hiện thì nó cũng tương đối là nó khó nha các bạn, nhưng mà khi hoàn thiện xong thì nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng rất là mạnh. Video của mình đến đây đã xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn.